tại vùng đất bảy núi của tỉnh An Giang. Hàng năm, vào các ngày 19 đến ngày 22 tháng 2 âm lịch, hàng ngàn người dân trong vùng tổ chức lễ giỗ Đức Quảng Cơ Trần Văn Thành và các nghĩa quân đã hy sinh thời chống giặc Pháp. Đây là một lễ hội truyền thống văn hóa lịch sử và tâm linh của địa phương, được tổ chức rất trọng thể với nhiều hoạt động thể dục thể thao, văn hóa, văn nghệ và các trò chơi dân gian. Nam Bộ xưa có câu ca dao, chiều chiều lại nhớ chiều chiều, nhớ người áo trắng, khăn điều vắt vai, là để tưởng nhớ hình ảnh người nghĩa binh của Đức Cố Quảng Cơ Thành. Áo trắng và khăn điều là đặc trưng trang phục của đạo Bửu Sơn Kỳ Hương, đồng thời cũng là quân phục của nghĩa binh Bảy Thưa, Dinh Sơn Trung, hay còn gọi là dinh thờ Đức Cố Quảng Trần Văn Thành. Tọa lạc tại ấp Vĩnh Quế, xã Vĩnh An, huyện Châu Thành, vùng cánh đồng Láng Linh. Xưa dinh được cất bằng cây, lá đặt tên là dinh Hưng Trung. Đức Cố Quảng về đây cất ra đại đồn Hưng Trung. Vùng đất này còn có tên gọi là Bảy Thưa, Láng Linh. Lý giải về danh xưng Láng Linh, Bảy Thưa, người dân địa phương cho rằng cái tên này xuất phát từ đặc điểm tự nhiên. Láng có nghĩa là vùng đất trũng, Linh là tên loài cá đặc sản vùng này. Khi xưa nơi đây là vùng đất đồng trũng quanh năm và có nhiều cá linh, vì vậy mà hình thành tên gọi Láng Linh. Cũng có người giải thích rằng từ linh đến từ cụm từ linh thiêng, bởi trong điều kiện rừng thiêng nước độc, người dân nơi đây hay khấn cầu để được cuộc sống bình an và mong ước của họ đã trở thành sự thật. Khu vực trung tâm vùng đồng trũng Láng Linh có tên gọi là Bảy Thưa vì khi xưa nơi này cây thưa mọc dày đặc nên người dân gọi là Bãi Thưa. Qua thời gian đọc bị trại âm nên thành Bảy Thưa. Quảng Cơ Trần Văn Thành sinh khoảng năm 1818. Trong một gia đình trung nông, ở ấp Bình Phú, xã Bình Thạnh Đông, huyện Châu Phú, nay là xã Phú Bình, huyện Phú Tân, An Giang. Ông gia nhập quân đội Triều Nguyễn khi mới 20 tuổi, được phong suất đội trưởng. Mình thêm lá mía, lá dứa, mía Lào. Lá dứa ở đây. Rồi mía Lào thấy bên kia còn kìa. Rồi mình nấu cái nồi giờ là bao nhiêu lít? Nồi là 450 lít. 450 lít. Hai nồi là 900 lít. Hai nồi nó 900 lít. Rồi mình nấu hết nồi này là hễ là hết là nấu tiếp hoài phải không? Đây, nồi hết hồn luôn. Đó. Rồi, khi mà nấu xong thì ở đây là này không nấu ra ở đây. Đó. Trong đây là để đá, để đường là vô. Để đá, để đường vô, rồi qua cái bàn nãy mình đãi. Rồi mình tiếp tục đi chỗ khác nha, mời các bạn tham quan nha. Trong một trận chiến đấu quyết liệt, đội quân do ông chỉ huy đã đánh bại giặc Xiêm. Ông được triều đình khen tặng và thăng chức Quảng Cơ, chỉ huy hơn 500 quân sĩ. Sau đó, ông đến gia nhập đạo với Đức Phật Thầy Tây An và trở thành một trong những đại đệ tử của Ngài, được giao hướng dẫn một nhóm tín đồ đi khẩn hoang, lập trại ruộng ở vùng Láng Linh, xưa thuộc huyện Vĩnh An. Phủ Tân Thành vừa giúp tín đồ sản xuất lương thực sinh sống, vừa xây dựng các căn cứ hiểm yếu để chống giặc. Để phục vụ nghĩa binh chiến đấu, ngoài việc canh tác, Đức Cố còn lập đồn lương, cách dinh Đức Cố hiện nay khoảng 3 cây số đường chim bay về phía Tri Tôn. Đồn lương, Nam Long Tự, là gò đất cao hơn mặt ruộng nửa thước, hiện nay là dinh đá nổi. Năm 1859, Pháp xâm lược Nam Kỳ. Thành gia định thất thủ, kháng chiến nổ ra khắp nơi. Lúc bấy giờ Trần Văn Thành đang chỉ huy tín đồ Bửu Sơn Kỳ Hương khai hoang vùng Láng Linh. Quay trở lại tham gia quân đội dưới sự chỉ huy của Tổng đốc Phan Khắc Thận và sau đó là Nguyễn Hữu Cơ. Trong khi các cuộc khởi nghĩa tại Nam Kỳ lúc bấy giờ bị dập tắt, thì cuộc khởi nghĩa của Quảng Cơ Trần Văn Thành phát triển thành một chiến khu lớn tại vùng Bảy Thưa. Cuộc khởi nghĩa thu hút đông đảo nhân dân tham gia, số lượng nghĩa binh có lúc lên đến 1.200 người, tạo tiếng vang không chỉ trong phạm vi trong tỉnh mà còn lan rộng khắp các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long,
thậm chí còn ảnh hưởng lớn sang Campuchia. Với tinh thần quật cường, thà thua xuống láng xuống bưng. Kéo ra đầu giặc lỗi chân quân thần, cuộc khởi nghĩa kéo dài từ năm 1871 đến năm 1873. Dưới sự lãnh đạo của Quản cơ Trần Văn Thành, nghĩa binh đã chiến đấu can trường, không hề chùn chân dù gian nan, vất vả, không run sợ trước súng đạn hiện đại của giặc Pháp. Nấu những cái món chay có khi là món cháo có, món cơm có, bún riêu, hủ tiếu. Đây, bạn nấu đó món gì? Bắp chiên. Cái đó là Bắp chiên. bắp chiên. Lên truyền hình không? Lên nổi tiếng không? Lên vô tấp rồi. Vô tấp mày ơi. Máy này hiệu quá vậy anh? Nô bộ hả? Mày đó luôn, đó luôn, đó là tàu hũ. Đây tới đây là tàu hũ nha. Đây. Đó. Đây vô. Đây tàu hũ. Cái này là món cháo vậy, món cháo hả? Đó, món cháo. Rồi, món cháo. Còn rất là nhiều luôn. Tuy nhiên, trong tình trạng cô thế, lại chịu sự càn quét liên tục và quyết liệt của quân giặc, cuộc khởi nghĩa đã thất bại. Tuy vậy, tinh thần chiến đấu của Đức Cố Quản và nghĩa binh thể hiện hào khí anh hùng của dân tộc ta, là nét son rạng rỡ trong trang sử hào hùng của nước nhà. Nhân dân thương tiếc tôn gọi là ông Cố, lập đền thờ ở Láng Linh vào năm 1952. Sau ngày thống nhất đất nước năm 1975, khu di tích Dinh Sơn Trung được trùng tu và xây dựng bổ sung dần cho đến nay, được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia vào ngày 12 tháng 12 năm 1986. Đến năm 2000, Dinh Sơn Trung được xây mới và hàng năm được trùng tu, kiến tạo và sửa chữa với tinh thần đóng góp tự nguyện của các tín đồ và người dân trong và ngoài huyện Châu Thành, đến An Giang. Mỗi lần khách ghé thăm Dinh, khách tham quan sẽ được sống lại trong hào khí của binh Gia Nghị. Đấu tranh đánh đuổi giặc ngoại xâm cứu nước năm nào và không khỏi ngỡ ngàng trước vẻ đẹp của Dinh. Dinh Sơn Trung được xây dựng khang trang trên diện tích 4 hecta, được bao quanh bởi kênh rạch và đồng ruộng, với cấu trúc đơn giản gồm một chánh điện là nơi thờ Đức Cố Quản cơ Trần Văn Thành. Hai bên là Tây Lan và Đông Lan, đây là nơi dành cho tín đồ thập phương ở lại nghỉ ngơi và ăn uống. Bên kia con rạch là đền thờ bà Cố Nguyễn Thị Thạnh, vợ của Đức Cố Quản cơ Trần Văn Thành, vừa được xây dựng mới khang trang, nổi bật giữa những cánh đồng lúa xanh mướt. Đền thờ được người dân địa phương và các mạnh thường quân đóng góp xây dựng, để tưởng nhớ công ơn bà Cố đã vượt qua bao khó khăn, nguy hiểm cung cấp lương thực cho nghĩa binh. Khách đến Dinh không những được sống lại trong quá khứ hào hùng của ông cha qua lời kể của chú Bảy, người gắn bó với Dinh đã mấy chục năm, về những câu chuyện anh dũng, ly kỳ trong cuộc chiến đấu của ông Cố và nghĩa binh, mà còn được thưởng thức các món chay dân dã nhưng không kém phần đặc sắc, như bánh xèo chay, cháo chay, bún chay, cơm chay, nước uống các loại. Liệu luôn, làm tàu hũ nước đậu nành. Đây giờ ở đây còn rất là nhiều không, lò nấu lúc nào cũng đỏ lửa. Wow, hai cái nồi rất là to luôn. Đây. Còn ở đây là đồ ăn đã nấu chín nè. Hai bên rất là nhiều nha. Đây, ở đây là món gì đây? Đây, cái này là bún riêu. Bún riêu. Bún riêu. Ở chỗ này mình luộc rau củ không à, ấy vô cho chung với bún hả? Bún riêu, cái này bánh canh. À, cái này là bánh canh. Rồi
tùy theo ngày nha, có bữa cơm bữa cháo. Mỗi món cho ông ngày. Sẽ vòng hoài luôn nha. Một bên là uống kêu bánh canh nha, rồi như tiếp. Điều đặc biệt là khách đến đây dùng bữa hoàn toàn miễn phí, nếu có lòng thì đóng góp vào quỹ chung của Dinh. Quỹ này để chung tay xây dựng, trùng tu và làm công tác từ thiện tại địa phương. Ở đây còn chuẩn bị sẵn cả mền mùng cho khách thập phương đến thăm Dinh muốn nghỉ lại đêm. Vậy mới thấy sự hiếu khách, thân thiện của người dân nơi đây, từ một nhân vật lịch sử gắn với huyền thoại mang màu sắc thần thánh nên Quảng Cơ Trần Văn Thành không thể chết. Sự ra đi bí ẩn của ông được báo Le Courrier Sài Gòn, số ra ngày 05/4/1873 cho biết, quân Pháp tiến đánh Đại Bản Doanh Hưng Trung ngày 20 tháng 3 năm 1873, ngày 21 tháng 2 năm Quý Dậu, đến tối chúng tràn vào đồn gặp 10 xác nghĩa quân hy sinh, 5 người bị thương, bắt thêm 13 chiến sĩ khác chưa kịp rút lui. Bài báo không hề nói đến việc Quảng Cơ Thành bị bắt hay bị giết. Vì vậy, ngày 21 tháng 2 âm lịch hàng năm được chọn làm ngày hội truyền thống Dinh Đức Cố Quảng Trần Văn Thành. Người ta kiêng kỵ, không gọi ngày giỗ vì Đức Cố chỉ vắng bóng. Đây đoàn vô Viên Bông, bởi vậy cũng đi theo hết chân luôn. Làm lễ thì tới 12 giờ sẽ làm lễ nha, 21 âm lịch. Đây còn bên trong cảnh thì rất là đông, đến cũng rất là đông luôn, đông lắm, không vô đây nổi. Mình đi nước ra đây, giờ mình đi ra ngoài sau kia, ngoài sau kia có 5 ông đá, xã Tân Hậu, Tân Hiệp, Kiên Giang. 5 ông đá nữa, đi vào bên trên coi 5 ông đá nha. Đây thôi, đi rồi. Đó, đây phía trước tượng Đức Cố Quảng Trần Văn Thành. Rồi bây giờ mình đi ra khúc ngoài sau, có chuyện tích tích của 5 ông đá nữa. Ở bên kia là Đông Lan, còn bên đây là Tây Lan. Đây mọi người đang cũng nghỉ ngơi dưới đất đây nè, để chờ tối cúng. Xung quanh thì lúc nào cũng có nước, hộp é rồi cho các bạn uống miễn phí, cái đồng lợi đến miễn phí nha. Đây là hộp é. Đây, còn đây là hai bên đường đi ra lúc ngoài sau. Thành con phụng, phía bên kia là con rồng. Đây, quá mệt rồi, thở không nổi luôn. Ôi, đây mình cũng đang đi, bây giờ là buổi trưa, vừa mệt vừa khát, nói chuyện cũng không ra hơi nữa. Không để tết nha. Đó, đây là cái gì sau nè. Bên kia là hình cũng cái đường đi vô nó hình con rồng. Ở đây có chú Quy với hai con rồng phun nước. Ở dưới này thì có cá rùa, dưới ao có cá rùa cũng nhiều lắm. Đây ở giữa là 9 con rồng nha. Ngoài này thì có di tích lò gàn Bảy Thưa. Nhưng mà tại sao người ta gọi là lò gàn Bảy Thưa? Đây ở đây mình kể là mới thấy 9 rồng nè.
Đó. Đây ngoài kia cũng rất là đông, xung quanh là ruộng. Tại vì hồi xưa ở đây rất là hoang sơ, hoang vắng nè. Xung quanh mọc cái cây gọi là cây bảy thưa. Có tên khác nữa là cái gì chát thưa hay là cát thưa gì nữa đó. Năm nay do tình hình dịch Covid cho nên cũng không có đông, chứ thường là đông dữ lắm, đông không có đường đi luôn. Đây là khu ngoài sau. Cái này là bên kia có cái sự tích lò gàn Bảy Thưa nè. Đó, mọi người đang coi rất là đông. Ở đây sơn chung với lại. Đó. Một cặp sừng trâu sừng dâu. Ở đây là hai ông hổ. Ông hổ trắng với ông hổ đen. Mà này có câu chuyện là sự tích 5 ông đá gì đó, 5 cục đá. Đó, đây là sự tích cái lò gàn nè. Đây cái này là cất sắt lò gàn nè. Di tích minh chứng cất sắt lò gàn nha. Bây giờ người ta có ở bên lò gàn này nghe. Qua lò gàn nè. Đây coi bên trong lò gàn nha. Lấy đồ hết. Đây lò gàn, gàn dao, kiếm đồ vũ khí hồi xưa tập kết về đây á thì mới làm cái lò gàn. Sau đó ông tuyển mộ binh lính rồi vô nha, thành lập cái đội quân binh gia nghĩa để kháng chiến chống Pháp. Mình đi qua bên kia. Đây góc mình khác rồi rồi. Đây chỗ này sự tích 5 ông đá. Đây, ở đây thêm một vết tích nữa về 5 ông đá nha. Nắng che nhìn không rõ. Đây chỗ này ta để có hai cái hương thờ. Nó có câu chuyện về 5 ông đá. Đó, có hai cái cây bồ đề ở đây luôn. Đây là khu này khu gì, khu mộ cái gì đó. Đó, khu di tích lò gàn Bảy Thưa. Một bên là bằng minh chứng cho cái sắc lò gàn Bảy Thưa. Đó, di tích lò gàn Bảy Thưa. Hoàn cảnh xung quanh ở đây rất là rộng.
Dưới này có cá là ba rồi nữa nè. Gồng chín gồng. Có rùa nữa. Rùa ba đầu nhóc hết á. Đây bên đây cũng là đưa gồng đi ra nha. Wow, hi, hello. Hello các bạn, kênh gì chú? Kênh gì chú? Miền Tây kho lo. Kho lo tiếng Anh đó. Kho lo là ghi sao chứ? Giống như kho lo men đó. Đó, rùa ngậm rơm. Nghe này là cà phê. Cà phê đoạn này mình đâu tới? Ở chủ chỗ nữa anh. Uống chợ hộp là đó, khi nào khi nấy hết nào không? Một lít luôn. Qua xong rồi bên kia gót sẵn vô là có uống liền nha. Đây là cổ vật phát thuốc miễn phí cho các đồng đạo. Khẩu trang có, thuốc tây thuốc gì cũng có luôn. Mình cũng đang đeo khẩu trang đó nè. Đó, chắc phải xin dự phòng cái. Còn có đông mi nữa, bên kia thì có đông mi nữa. Đây lên kia người ta đông mi nha. Đây bên này làm có thuốc đông mi với nam mi. Đây cấp thuốc đông mi nè của Lương Y Nguyễn Văn Trọng. Đó, cấp thuốc miễn phí. Uống hết nguyên bịch luôn hả? Dạ. Uống từ từ đó mới hết. Đó, làm có thuốc nhỏ mắt nè. Đây là thuốc dây cóc. Thuốc ba bài. Này là thuốc tể thiên tâm liên nha, thuốc tể nè. Chị tới đường rồi, cái này cái bịch này chị thuốc đạn nha. Chỉ này chị bên chỉ. Đó còn rất nhiều luôn, thuốc trà cũng có luôn. Cửa Đông Lan, trạm quốc tế số 2 cũng là nơi cấp phát thuốc nha. Đông y có, Tây y có luôn. Còn sữa đậu nành nha, sữa đậu nành để vô ướp lạnh. Ướp lạnh rồi bắt cái vỏ đây vô chai luôn. Đó, cái vỏ chai mở bọc, có chai có, không có. Tất cả các nguyên liệu đều chuẩn bị sẵn nè của tất cả các đồng đạo từ khắp mọi nơi về đóng góp cho các đồng đạo về thăm Dinh Đức Có Quảng. Toàn bộ được ăn uống phục vụ miễn phí. Bàn ghế là cũng có sẵn luôn đó, chừng nào mình ăn thì mình vô mình ăn ở đó bụng mình ăn thôi nha. Cái này giống như món miếng vậy. Cái này là cà ri. Đây là tô cá lóc xào đâu, giống như tô cá lóc xào đâu đúng không? Trong giờ này đã cỡ rồi cho nên bài này cũng có nhiều người ăn. Đây này là mít chiên, gạo. Cái này là nãy có quay cái gì thịt heo gì đó mà không biết món gì. Canh chua, dưa cải, là chắc mắm chân à. Mắm chân chú. Mắm chân này với bún vào luôn. Rồi giữ gạo. Rồi cà. Còn mấy món nữa là giữa đây gọi đi thôi.
chiếc cầu này. Rồi tới khâu thờ tưởng niệm của bà Nguyễn Thị Thạnh, vợ của ông Trần Thành nha. Nguyễn Thị Thạnh cũng rất là đông đồng đạo xung quanh đây, cũng có bán nước mía, quán xá. Đây đền thờ bà Nguyễn Thị Thạnh. Ngàn 825, 1899. Rồi sẵn vô tham quan luôn. Để dép ngoài trong này ta làm sạch sẽ lắm rồi. Hai bên có hình hai con rồng. Phía sau là cái tháp. Tháp chắc để làm từ thiện cho những người khuất đi, ta gửi vô trong tháp thì phải. Đây là một vòng gió thở rất là mát. Các đồng đạo cũng có thể ngồi đây nghỉ ngơi. Đấy, vòng hai bên có hình hai con hạt, nơi tôn nghiêm cấm tu tập ăn uống vòng đây. Ồ, xung quanh là ruộng bao la luôn, gió thở cũng rất là mát. Đây bên kia là tháp, xung quanh là mấy con rồng. Cái này mình kêu là tháp gì đâu? Tháp cha. Tháp gì? Cha Ngọc Hoàng. Cha Ngọc Hoàng hả? Là trong đó người ta gửi cốt hay sao ta? Tháp Cha Ngọc Hoàng. Ngược nắng rồi. Ngược nắng là tối quá. Đây một vòng xung quanh đang đảo ra đi bên kia. Mua hai con hạt. Đây để mặt phố. Rồi đi ra ở ra thôi. 19 tháng 2 năm 2018, ở đây sử dụng 19 tháng 2 năm 2018. Hai bên hai con rồng màu trắng. Rồi cô này đây là đảo đi ra thôi, qua cái cầu sắt. Thì bên kia là Dinh Đức Cố, Trần Nhân Thành. Mỗi năm có làm lô tô, game rồi nọ nữa tùm lum hết. Năm nay không có làm mấy cái đó. Lô tô game đầu thì nó hơi lobo, lộn xộn phức tạp chút. Đây là cầu Gia Nghĩa. Tối cái đồng đạo ở đây còn rất là đông, mà nó xa nên thôi mình đi về trước thôi. Chứ thường là có lễ hội, có sự kiện đàn ca múa văn nghệ rồi nữa. Do tình hình dịch Covid cho nên là hạn chế bớt. Giờ thì chiều cũng mát, rất là đông. Tối mấy cái sự kiện nhau. Ngày mai 20 nữa, ngày tránh tối nay 12 giờ cúng nha. Đây là từ phía trong đi ra, hai bên dẫn là phát nước uống miễn phí, rồi cà phê, nước suối, trong kia mấy chai cơm nè. Đây là chai cà phê, vô thưởng thức một ly cà phê thôi, một ly cà phê nhỏ, một ly cà phê nhỏ. Đây. Em đây có uống cà phê nữa. Đây uống cà phê thôi cho tỉnh. Đây trà đá.
Rồi đó, cũng có sẵn luôn. Đông quá. Rồi, thôi đi ra. Cà phê thơm ngon chất lượng. Khu vực chợ cơm, nhìn từ xa rất là đông. Rồi thôi đi đảo rồi dài ra coi xung quanh ra sao nha. Xe thì gửi mấy bãi xe ngoài này. Hết chai rồi, hết chị đi kiếm chai đem lại đi. Đi chai này chảy gì?